Ok, xin chào mọi người quay trở lại với kênh LMC Channel của mình. Thì trong video hôm nay mình tiếp tục làm về phần mềm PC Linux. Chúng ta cùng bắt đầu nhé. Ok, thì trong video hôm nay mình sẽ làm về chế độ scan phần 2. Thì trong video này mình sẽ giới thiệu cho mọi người về cách đo và scan cho mặt phẳng ha. Ok, thì mình bắt đầu luôn. Cũng tương tự. Sorry. Thì tại nó đang đo ở góc là -90. Mình sửa lại đó. Sai. Ok, lại này. Đây mọi người có thể thấy mình cũng tương tự như video phần 1, mình cũng vào chế độ đo lường này, mình sẽ tìm chế độ scan. Thì ở trong cái phần đo cho mặt phẳng đấy, chúng ta sẽ có 3 chế độ scan này: freeform, circle and line, đúng không? Bây giờ mình sẽ bắt đầu, mình sẽ vào từng cái một để hướng dẫn cho mọi người luôn ha, để chỉ cho mình hiểu hết tất cả những cái chức năng này, và sau này khi áp dụng thì mình thấy cái nào phù hợp với mình thì mình sẽ áp dụng ha. Thì ở trong cái thằng freeform plan này, mọi người có thể thấy hiện tại nó chia làm ba chức năng nhỏ lẻ khác nhau nữa, tức là mình sẽ có tổng là 5 chế độ scan. Thì bây giờ mình sẽ đi qua từng cái một. Mình bắt đầu từ cái thằng perimeter trước ha. Rồi, trước tiên bước 1 là mọi người bấm vào select card này, chọn vào bề mặt mình muốn scan đây, sau đó mình bấm tắt và mình sẽ đo này. Cũng tương tự, một điểm đầu tiên, điểm thứ hai là khoảng cách giữa hai điểm point, điểm thứ hai sẽ là điểm cuối cùng mà nó sẽ chạy. Thì tại sao mình lại để nó là chiếc số 1 thì mọi người xem ha. Khi bấm generate này, đấy mọi người thấy không, cái chế độ này nó sẽ tạo ra chạy theo cái đường viền của cái mặt phẳng đó. Và bây giờ mình bấm zoom hole thử không, thì nó sẽ nhảy qua zoom hole, có nghĩa là nó sẽ nhảy qua những cái điểm mà nó bị trùng hoặc là bị va chạm. Nhấy mọi người thấy không, thì những cái điểm hiện tại là nó sẽ bị va chạm vào những cái vòng cung như này đó, nó sẽ bị va chạm thì nó sẽ mất hết những cái điểm này. Bây giờ mình phải làm sao? Cái offset này mình có thể tăng nó lên là 4, bấm generate lại này, đấy thì nó sẽ nhảy vào bên trong một khoảng là 4 mm, thì nó sẽ không bị va chạm nữa, nên là cái chum hao nó cũng không cần sử dụng. Qua increment này mình có thể tăng lên, thì cái khoảng cách giữa mấy điểm point nó sẽ tăng lên theo luôn, nó giãn cách ra, mọi người thấy không? Đấy. Rồi sau khi ok rồi, mình chấp nhận đi đo chế độ scan theo chế độ này thì mình bấm add part này, đấy là xong. Mình chạy test thử này. Nó chạy hơi nhanh hơn, nó không chạy đúng như cái gì mình cần, nhưng mà nó có thể cách đường dẫn cho nó chạy này, thấy không? Nếu chạy thực tế thì nó sẽ chạy đúng như vậy. Đấy mọi người thấy không? Đây là nhiệm vụ của chum hao này đó. Khi qua tới đây nó sẽ đi lên cao một khoảng, sau đó xuống đo lại để tránh bị va chạm. Ok, đó là một chức năng. Bây giờ mình xóa mình tiếp theo những chức năng mới, chế độ mới. Rồi, cũng tương tự một X9 vào chiến lược đo lường, chọn lại freeform ha. Cũng tương tự, chọn mặt phẳng này, tắt này, freeform này. Thì đúng như cái freeform là cái tên nó luôn, thì mình sẽ
thì điểm nào cũng được tùy ý mình luôn ha, tùy ý mình luôn. Sau khi mình cảm thấy đủ rồi, mình cũng qua đây bấm generate là xong vậy thôi. Nếu nó có qua chạm thì bấm zoom hole generate, trong trường hợp này nó không có qua chạm sau đó bấm add back. Ok, nó y hệt như những cái bước tiếp theo cũng y hệt như perimeter thôi. Rồi, đó là xong 2 cách. Mình sẽ chỉ cách thứ 3, cái cuối cùng của thằng freeform. Mình đi hơi nhanh ha, tại vì mình cũng muốn tiết kiệm thời gian hơn và nó sẽ ngắn video hơn cho mọi người cảm thấy không bị nhàm chán ấy. Nên mọi người thông cảm nếu có nhanh quá. Rồi, mình cũng qua lại đây, chọn text path nè, tương tự chọn mặt phẳng này, tắt đi nè. Rồi, ở trong text path này nó có 3 loại scan, mọi người thấy không? Đường thẳng nè, cung nè, hoặc hình tròn nè. Thì mình chọn chế độ đường thẳng thì bây giờ mình sẽ quẻ như thế này, nó sẽ tạo ra một cái đường thẳng ha. Đấy, nó sẽ tạo con hình theo đường thẳng. Và tương tự cung và hình tròn cũng tương tự như vậy luôn. Nếu mà mình áp dụng cả 3 cái này trên một cái bề mặt phẳng luôn thì nó sẽ ra lại chế độ này nó sẽ thành giống như cái chế độ freeform vậy ha. Bây giờ mình thử ha, bây giờ mình bấm. Nhớ nha, mọi người muốn bấm điểm và phải chọn vào chế độ này nè, muốn bấm điểm được. Rồi, bây giờ mình cho thêm điểm này, cái này nè. Đấy, thì nó sẽ không ra hình tròn hay là hình cung nữa, tại vì nó còn dính 3 cái với nhau mà. Đấy, trường hợp này nó sẽ lại ra ha, mọi người thấy không? Nó ra tới freeform luôn, nó ra giống như cái thằng này nè. Đó. Rồi khi bấm zoom hole này, generate nè. Đấy, mọi người thấy không? Bây giờ nó y hệt như thằng freeform, nó không khác gì nhau cả. Nếu mình áp dụng cả 3 cái thằng này cùng một lần. Nếu mà ok xong thì bấm add back thôi. Đấy, ok này. Rồi mình sẽ chỉ cho mọi người một cách nữa. Đây, còn circle scan và line scan. Mình sẽ chỉ line scan chứ nha, tại vì nó rất là dễ. Rồi mình chọn chế độ line scan này. Thì chế độ này mình không cần phải chọn select mặt cắt hay gì cả, nó sẽ bắt đầu từ cái điểm mà mình chấm vào cái mặt phẳng này luôn ha. Thì bây giờ mình muốn nó bao nhiêu, ví dụ mình muốn nó là 7 row spacer và mình có thể chỉnh ra. Đấy, mọi người thấy không? Đấy, thì nó sẽ hoạt động theo kiểu như vậy luôn nè. Thì nó rất là bất tiện đúng không? Nó không có được linh hoạt như những chế độ trước đó. Thì tùy theo mọi người cảm thấy nó ok thì mình sử dụng thôi. Đó, thì chế độ nó như vậy thôi nè. Ok, mình sẽ chỉ cho mọi người cách cuối cùng. Thì cái cuối cùng á, nó liên quan đến hình tròn. Thì bây giờ mình lấy cái hình này luôn, mình lấy cái bề mặt này đo thì nó sẽ hình dung dễ hơn ha. Thì bây giờ nếu mình muốn đo bề mặt này thì mình phải đo ở góc đo khác đúng không? Mình sẽ đo góc là A-90 nè, A-90 và B0. Đó, mình sẽ đo theo hướng góc này. Thì nếu mà muốn đo theo góc này á, mà mình muốn chạy một chương trình hoàn chỉnh á, thì mình cần phải khai báo. Mình cần khai báo về bề mặt an toàn đo là cái lệnh work plan á. Thì mình có một video làm rất là kỹ về vấn đề đó ha. Bây giờ mình sẽ làm nhanh hơn thôi, còn mọi người có thể xem lại video đó ha. Ok, thì mọi người có thấy nè, cây kim này nè, nó đang hướng thẳng về trục y này, và trục y này đang hướng về y dương đúng không? Thì mình sẽ gõ work plan này. Thì chỗ này mình sẽ là y dương tức là y plus này. Ok, sau đó mình cũng tạo bề mặt an toàn cho nó. Sau khi đo xong sẽ lùi ra một khoảng để tránh bị va chạm. Thì bây giờ mình cũng bấm vào F10 này, Clearance Plan, mình chọn ở đây sẽ là y plus và lùi khoảng này là bao nhiêu. Thì mọi người có thấy cái trục hiện tại nó nằm ngay cái điểm cuối cùng
của con hàng luôn, góc trái điểm cuối cùng của con hàng, thì ngay vị trí đó là bằng 0 rồi đúng không? Thì bây giờ mình muốn lùi ra thì nó phải là đơn vị là trừ, mình trừ bao nhiêu tùy theo ý mình thôi. Đây mình cho trừ 40 đi. Đây ở đây z plus mình vẫn cho nó là 60 chẳng hạn, tức có nghĩa là sau khi mà nó đo xong ở bề mặt trực z á, sau đó nó sẽ di chuyển đổi kim, sau đó là nó sẽ lùi ra để nó đo vào cái bề mặt mình cần đo, thì nó sẽ lùi ở khoảng cách là cao khoảng 60 để tránh bị va chạm đấy. Thì mình cũng nói là cái đây là mình làm rất là kỹ ở trong một video cũ rồi, mọi người có thể xem lại. Rồi ok, bây giờ là cái phần của mình. Rồi bây giờ mình sẽ đo mặt phẳng này, cũng tương tự thì là cái này cho nó đều đó, cũng tương tự nè. Mình sẽ chọn vào chế độ Circle Scan, thì mình phải chọn chế độ Scan, và là bây giờ mình muốn tạo một cái đường scan dựa theo những cái hình tròn này, nó sẽ chạy theo những cái đường viền này, mọi người thấy không? Đường viền này nó sẽ chạy theo cái đường viền này đó. Thì bây giờ mình cần phải cho cái kim đo cái hình tròn đó ngay tâm đã, thì mình có thể xác định được tâm của hình tròn dựa theo bản vẽ ha, hoặc là một cách khác mình sẽ chỉ cho mọi người. Đây bấm circle này, shift và circle bấm ra, mình có thể thấy nè x y z của mình nè, đó 60 và trừ 73 không? X là 60, Z là trừ 73, hoặc là một thì đó. Thì bây giờ mình sẽ nhập vào, mình vẽ lại này, 60 trừ 73, y là 0 ha, tại vì vị trí đó là 0 rồi. Rồi mọi người thấy không, hiện tại cái trục nó nằm ngay đây nè. Mình vào circle này, mình vào path definition, mình nhập dọc cái đường kính đầu tiên, thì mình ở đây mình không biết là bao nhiêu, mình cứ nhập đại là 40 chẳng hạn. Nó vẫn còn nhỏ hơn này, bây giờ mình cho khoảng 55, cũng ok hơn rồi đấy, nhưng mà mình cho nó giao với 4 hình tròn nhỏ kia luôn, mình cho 60 đi, 66 đi, đây vẫn chưa được 70 đó, thấy không, nó đã bị cắt qua rồi nè. Và bây giờ mình cho nó có 2 vòng tròn đi, qua cái khoảng cách giữa 2 vòng tròn đó, mình cho nó là 4 mm đấy. Rồi đó, mọi người có hiểu cách hình dung này chưa? Mình sẽ tạo được scan dựa theo những cái hình tròn này, cho nó đẹp đó. Cũng tương tự ha, bấm zoom hole này đó, nó sẽ chạm vào phần nào thì nó sẽ nhảy qua phần đó, vậy thôi. Ok thì mình bấm test thử ha. Ok, thì đây là cái kết quả của mình. Thì mình sẽ chỉ cho mọi người một cách nữa để xem được cái tâm của hình tròn này, trong trường hợp mà mình không có bản vẽ và mình cũng không muốn sử dụng cái chức năng là đo hình tròn trước để xem ha. Thì cách mình làm như sau. Trước tiên là mình chỉnh cái độ này, đưa cái kim đi chỗ khác đó. Rồi mình bật vào mạng lưới này, cái lưới này đó, chỉnh qua chế độ cho nó thẳng lại như thế này. Rồi mình sẽ zoom thẳng vào đây, mọi người có thể thấy không, trục Z của mình là trừ 75 hoặc y á, x là 60, trừ 75 x 60 nè, zoom lại nè, zoom lại nè, đấy. Không đúng, tâm mình ngay đây này,
X là 60, Y là trừ tầm 72 này, 73 này, 74, 75 này, Z là trừ 73 và X là 60 đấy. Thì đó là một cách nữa để cho mọi người có thể tìm được cái tâm của hình tròn. Ok, thì video mình xin dừng tại đây. Đó là những cách mà mình đo hiệu chuẩn, đo chế độ scan cho tầng mặt phẳng. Hy vọng là mọi người cảm thấy video này hữu ích cho mình. Nếu hay giúp mình một like, một share và một subscribe để có thêm động lực ra video mới nha. Ok, cảm ơn mọi người.